Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video hướng dẫn của mình ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ mặt quỷ Nhật cổ theo hướng nằm ngang và nhìn xéo sang một bên. Ok, đầu tiên hãy phác thảo cho mình một hình tròn. Mình gọi đây là bước số 1. Tiếp theo hãy phác thảo tiếp cho mình một hình ellipse. Mình gọi đây là bước số 2. Sau đó các bạn hãy xác định cho mình phần hình chân mày của mặt quỷ. Xác định chân mày là phần bước số 3. Tiếp theo phác thảo cho mình phần mũi. Ở đây phần mũi này mình sẽ là bước số 4. Tiếp theo nữa là xác định cho mình phần mắt. Mình sẽ phác thảo phần mắt nằm bên cạnh phần mũi. Và đây là bước số 5. Tiếp theo hãy xác định cho mình cái phần gò má của cái mặt quỷ. Gò má bên trái cũng như gò má bên phải. Đây là bước số 6. Tiếp theo hãy xác định cho mình cái phần môi trên. Đây là bước số 7. Ok, hãy xác định cho mình phần cằm dưới cũng như môi dưới. Ở đây mình sẽ vẽ một hình mặt quỷ có cái chiếc cằm chè ra ngoài một chút. Ở đây mình sẽ gọi đây là phần số 7. Sau đó hãy xác định cho mình hai cái sừng, phác thảo hai cái sừng hai bên. Phần sừng bên này nó đã bị che khuất một phần của cái trán, đầu trán của cái mặt quỷ, vì thế cái phần sừng bên này sẽ nhỏ hơn cũng như sẽ không nhìn rõ hết, và phần sừng còn lại chúng ta sẽ đặt nó ở một vị trí bên này. Đây là bước số 8. Và tiếp theo đó là phần tai. Phần tai này mình sẽ cho nó là bước số 9. Và phần cuối cùng các bạn hãy sắp đặt phần lưỡi cũng như răng và nanh của mặt quỷ. Nó sẽ có hai nanh trước, nanh sau, hàm trên và hàm dưới. Ok, cái phần răng và lưỡi này mình sẽ cho là bước số 10. Ok, sau khi mà đã phác thảo được các phần từ 1 đến 10, ở đây thì các bạn hãy xóa đi những nét thừa và sau đó đi vào những đường nét chi tiết để làm nổi bật lên cái hình mặt quỷ rõ nét.
Và tiếp theo các bạn có thể thêm đó là tóc.
Ok, như vậy là đã hết video hướng dẫn của mình ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hay và có ích thì đừng quên ấn like và share cũng như bật nút thông báo để mình có động lực ra những video tiếp theo. Chúc các bạn sẽ vẽ được một chiếc mặt quỷ Nhật cổ như ý. Trong video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ sóng nước, mây và background. Cảm ơn các bạn.